con chơi nè đi ai liên được chiếc mà mới đó nhát ở đây đi đây được chiếc mà mới do anh đang đây được chiếc mà mới nè cáp tu bay bay xe cái nhanh nha tụ anh đôi cái cáp cái dây đấy cũng không có nào mới bạn mới đấy anh cho mưa lũ cảm ơn em. Bây giờ cà phê hay bây giờ đang vô xanh cam với phần vô tạm riêng
chép không vô thành cặp với nhá Lê thử cái nào ăn không ạ? Ra cái lối Lê cục một màu to cho cái cặp của cái hai lái nhung vô cất ơi bạn ấy free thiết ăn cuốn này